mọi người, welcome to Relaxing Music Everyday. Chương trình trao đổi kiến thức trống này đến từ tiểu bang California. Wow, bữa nay mình vô bài số 10 của Section 1 The Foundation. Các bạn mình trở lại cái The Foundation ha. Sau mấy cái bài mà mình đánh nhạc cho vui, pop, rock, country, bữa nay mình trở lại học bài tiếp ha, cho đỡ chán ha. So cái bài này á, mình sẽ dạy how to count quarter note triplet. Làm cách nào để count quarter note triplet đây? Thì một cái quarter á, của các bạn nhớ cái bài mà A note triplet không? Một cái bar là có 12 beat đúng không? Một cái quarter á, thì bằng 3 beat của A note triplet, đó là một cái bar của A note triplet. Bài gì rồi mình dạy là 12 beat. Thì cái quarter note triplet đó, phân nửa của A note triplet là 6. Ok, một cái quarter là 3 beat. Ok, thì một cái bar mình sẽ đánh 3 6 time, một cái bar mình đánh 6 time. Ok, half của A note triplet. Hay lắm. Thì after cái bài này á, mình sẽ dạy cái how to count 30 second note. That's different. Cái bài đó thì nó khó lắm, cho nên mình học sao ha. Cái bài này đó mình có tất cả là 5 exercise hết các bạn. Cái exercise thứ nhất á, là mình đánh rotate á, trên cái snare only ha. Cái dấu mà mark á, Richter đó là cái accent ha. Thì cái mình dùng cái tay phải mình đánh louder, tay trái mình đánh nhẹ hơn ha. Thì cái bài này á, giống như những cái bài trước thôi, mình sẽ đánh 60 BPM first and after that là 100 BPM ha. Ok, các bạn theo dõi và đánh với mình. Bây giờ mình set 60 BPM. Ok. Mình dặn cho nó lao lên cho dễ nghe ha. 100 BPM các bạn. Đó, các bạn đánh vậy ha, cái accent á. So cái exercise số 2 đó các bạn, mình đánh cũng là trên cái snare ha, tay phải tay trái rotate ha. Cái tay phải đó, cái N á, one and á, chữ N á mình đánh soft. Ok. Một đánh mạnh nè, and đánh soft. Ok, thì các bạn sẽ đánh giống như cái exercise số 1 ha. Mình có 60 BPM and then after that mình đánh 100 BPM. Ok, mình set 60 BPM ha. Nhớ and đánh soft nha các bạn, đánh nhẹ đó. Ok. Đó, bây giờ mình đánh 100 BPM. So với 16 note triplet nó dễ hơn nhiều ha, nhưng mà mình phải hiểu cái nhạc lý các bạn. Ok, cái exercise số 3 đó mình sẽ đánh một lần ở trên cái snare. Ok, 2 lần left right ở trên cái high thumb, một lần ở trên cái mid thumb và 2 lần ở trên cái low thumb ha. Ok, mình không tránh, mình vẫn set là 60 BPM and then 100 BPM. Here we go.
dễ. Ok, 100 BPM các bạn. Nếu mà các bạn muốn mà exercise đó, mình sheet mình post ở trên cái video của mình đó, các bạn thắng lại đó, rồi mình tự set ở ngoài ha, cái metronome đó, rồi các bạn đánh được 110, 120 cũng được, no problem. Ở trên cái exercise số 4 ha, thì cái tay phải của mình á đánh ở trên hi hat ha, nhịp số 1 á là bass, ok, and then á one and two á. Cái two là cái hi hat với snare together, and then vẫn đánh cái hi hat trên cái right hand side ha. Mình set two lần 60 ppm and then 100 ppm. Ok, 100 ppm các bạn. So với mười mấy cái video lần đầu tiên mình dạy đó, mới vô chưa biết gì hết ha, bây giờ các bạn có thể đánh khá hơn nhiều. Ok, chờ vào cái exercise số 5 ha, exercise cuối cùng á, thì mình combine giữa cái exercise số 4 và exercise số 3 together ha, mình đánh 2 bar. Ok, this is the final one. Ok, mình set 60 BPM ha. 2, 3, 4. Ok, bắt đầu 100 BPM các bạn. 1, 2, 3, 4. Ok, nếu mà các bạn thích á, thì cứ set đánh lên 110, 120, 130, 140, no problem. Khóa the note triplet cũng chậm lắm, không có nhanh bằng những cái 16 note triplet and then 8 note triplet ha. Từ từ nó quen thôi. Thì theo mình khuyên á, mỗi một cái exercise như vậy giống như những bài cũ đó, mình đánh cái 60 BPM á, mỗi một lần là 2 phút straight ha, rồi sau đó mình lên 100 hay whatever, hay là 80, 90, khi nào mình cảm thấy mình comfortable thì mình move faster ha. Nhiều khi đánh chậm cũng khó lắm. Ok, mình nghĩ là mình xong cái bài số 10 của The Foundation Section 1 ha. Bài tới là mình sẽ dạy how to count 30 second note ha. Cái bài đó rất là nhanh.
mình phải tập cái đó. 30 second note thì nó cũng không có popular mấy, nhưng mà cũng nên biết để mà hiểu cái notation nhạc lý á. Khi mà người ta nói về nhạc lý mình nhìn mình phải hiểu. Even mình chơi mình ít có dùng tới nhưng mà mình phải biết ha. Cái kiến thức cũng rất là quan trọng. So mình nghĩ cái bài hôm nay đã xong. Thank you to listen to my YouTube channel. Cảm ơn bạn bè và mọi người đã bỏ thời gian ra cùng lắng nghe và trao đổi kiến thức học trống với Thuy Vo. Thank you, bye bye.